Xin chào các bạn, mình là Vân Anh. Chúc các bạn có một ngày tốt lành. Hôm nay mình sẽ hữu duyên xem chỉ tay cho một bạn trong video. Các bạn hãy ấn vào like, share, subscribe và chuông thông báo để theo dõi ủng hộ kênh và những bạn được hữu duyên nhé. Bạn nào hữu duyên muốn xem chỉ tay, vui lòng kết bạn Zalo mình để ở dưới phần mô tả, hữu duyên hoàn toàn miễn phí. Các bạn cũng hiểu rằng số mệnh nằm trong lòng bàn tay của bạn. Vậy trong lòng bàn tay của bạn có gì? Đó chính là đường chỉ tay. Hy vọng sau khi xem chỉ tay, các bạn sẽ tích cực hướng bản thân mình đến điều thiện lành, vì tâm sinh tướng các bạn nhé. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Vận Mệnh Trong Tay, kênh chuyên luận chỉ tay hữu duyên cho các bạn. Hiện tại thì lịch xem chỉ tay luận hữu duyên miễn phí hơi đông, nên các bạn vui lòng thông cảm chờ giúp mình. Hầu hết ai nhắn tin qua mình đều sẽ trả lời và sắp xếp lịch cho các bạn, thì nên các bạn sẽ yên tâm là sẽ không có bị quên hay bị sót lịch của các bạn nhé. Cũng trong cái khoảng thời gian này các bạn có thể thấy là càng ngày mình sẽ luận càng kỹ và chuyên sâu vô và cái phần sức khỏe và bệnh lý ở trên lòng bàn tay. Thì nếu như mà ai thường theo dõi những cái video của mình mà càng lúc mà càng gần đây nhất thì các bạn cũng có thể tự mở lòng bàn tay ra của mình và cũng có thể biết đôi chút. Nếu như mà các bạn xem nhiều thì các bạn từ đó các bạn cũng có thể xem ra được một số cái bệnh mà mình mắc phải ở trên cái bàn tay mình, để các bạn có thể tự theo dõi cái sức khỏe của mình nhé. Tiếp đến là mình sẽ mang đến cho các bạn một cái bàn tay của một chị có nick ở trên Zalo là Phan Hà. Thì đầu tiên xét về tướng tay thì chị có cái tướng tay dạng hình nón, mỏng thịt, thể hiện chị có cái năng khiếu về các môn nghệ thuật, sở hữu trí tưởng tượng phong phú, tư duy nhạy bén, nhưng đa phần thuộc cái tuýp người hướng nội, thích yên tĩnh, thích suy nghĩ, thích trầm lắng hơn là ồn ào và náo nhiệt. Ngoài ra nhược điểm của chị là đôi khi cả thèm chóng chán, dễ đam mê điều gì đó nhưng cũng có thể thấy chán ngay. Nhiều khi chị đưa ra những cái quyết định chóng vắng rồi tự cảm thấy hối hận vì điều mình đã làm. Kẽ hở của tay lớn, đường sinh đào ôm gò kim tinh lớn. Đây. Thì cũng thể hiện chị ấy là con người phóng khoáng trong cả vẫn việc chi tiêu, nên chị cần cố gắng tiết chế lại kẻo bị lợi dụng nha. Tại vì cái ngón út của chị này là nó cũng nhỏ ấy. Đó, nó cũng nhỏ là nó cũng thấp, thì nó cũng thể hiện được cái vấn đề mà xã giao ở trong cái xã hội của chị là nó không có tốt ha. Về sức khỏe và gia đạo thì chị ấy có những cái đường chỉ nè. Đây. Nhìn thì nó có vẻ là đẹp nha. Đó. Nhưng mà có những cái đường chỉ đây này, nó hằn sâu xuống mà nó đậm, và có một cái số cái chỗ là nó có những cái đường gân này nè, đó, nó nổi lên á. Thì nhìn bình thường thì cơ thể của chị ấy có vẻ như bình thường, nhưng mà ở bên trong tiềm ẩn nhiều cái bệnh ở trong cơ thể á. Đó. Thì trước 10 tuổi thì chị sẽ hay bị các bệnh liên quan đến đường hô hấp. Đây ha. Đó, trước 10 tuổi thì có bệnh liên quan đến đường hô hấp. Các sóng gió và những cái trở ngại mà chị phải trải qua ở trong đời là vào các năm 7 đến 8 tuổi. Đây ha. Đó, 10 đến 15 tuổi. 16 tuổi. 16 tuổi thì cũng nhỏ nhỏ thôi ha. 19 tuổi, 19 20. 21. 22. 29. 30 31. 41. 49. 53 và 56. Đó.
Thì trong đó các nạn mà từ giai đoạn 14, 15, 19, 20 và tầm 20, 21, những cái nạn nào mà nó bắn ra từ ở trong cái gò hỏa tinh dương này đi ra, hầu hết đều là những cái nạn từ cái tâm tính của bản thân mình nó sinh ra ha, hoặc là có những cái sự bất đồng quan điểm với người thân. Vào khoảng cái thời gian mà bị nạn tầm khoảng chừng 35, 45 và 50. Đó, nạn ở trong giai đoạn đó thì trong gia đạo dễ có xảy ra những cái chuyện không vui khiến cho bạn buồn phiền, khiến cho chị buồn phiền. Đây ha. 35, 45. Đây. Đây ha. 35, 45 và 50. Đấy, 50 ngay chỗ này nữa ha. Mốc thời gian ngay chỗ này nữa đây này. Cũng khoanh tròn trong đây luôn rồi nè. Đó. Đó. Thường là khi mình luận tay thì mình sẽ luận là khá là kỹ tất cả những cái nạn và sóng gió từ quá khứ cho đến tương lai của mỗi một con người. Thì khi mà xem thì các bạn có thể cố gắng nhớ lại về cái quá khứ của mình, xem những cái năm đó mình có từng bị cái nạn gì hay không ha. Nhiều người thì người ta cũng không có nhớ đâu, nhưng mà nhiều bạn mình luận ra thì bạn lại rất là nhớ. Có những cái bạn mà nhớ rất là kỹ luôn ha. Gò mộc tinh đóng dấu X lớn. Đây. Đó. Đường tâm đạo nhòe. Đây, ở ngay chỗ này này. Đấy. Nó nhòe mà nó đậm, nó hằn xuống. Ở ngay đây nó còn có một cái giống như là một cái đảo. Lắc qua cái hình kia thì các bạn sẽ thấy nó rõ hơn. Đây là biểu hiện của bệnh tim mạch và huyết áp này. Khoảng cách của phương đình hẹp. Phương đình hoặc con gọi là minh đường đó. Đây. Đó. Lại có một đường trở ngại cắt thẳng qua. Đây. Đó. Càng khẳng định là chị có bệnh về huyết áp thấp. Lâu lâu còn có hiện tượng thở dốc, báo hiệu nguy cơ tiềm ẩn của bệnh phổi, bệnh về cái vấn đề mà bên chỗ hô hấp ấy. Ví dụ như là lâu lâu mà ví dụ như gặp cái trạng thái mà mình bị tinh thần lên cao hay là bị cái gì đó mình làm mệt quá thì mình còn có hiện tượng là khó thở nữa nha. Thì chị cũng có xác nhận với mình là chị bị bệnh về huyết áp thấp nha. Chú ý thêm về các bệnh đau nhức xương khớp, bệnh phụ nữ, đau ruột thừa. Ở dưới đây thì chú ý thêm về cái bệnh đau ruột thừa nha. Tại vì ở đây là mình cũng thấy nó cũng nhỏ nhỏ thôi. Đây. Đau ruột thừa. Ở dưới cái khu vực gò địa này nè, là những cái bệnh mà nó liên quan đến những cái vấn đề giống như là về những cái bộ phận sinh dục ở bên dưới của con người mình á ha. Và bên hông của nó thì đây, báo hiệu về bệnh ruột thừa nữa nha. Nên chị chú ý. Ở trên cái đường sinh đạo của chị nó còn có cái hình tam giác. Đây. Đây, hình tam giác đây. Thì nó cũng báo hiệu là trong đời của chị cũng sẽ phải xảy ra cái tiểu phẫu hoặc là cái phẫu thuật đó. Ở đây khoảng chừng 2 lần nha. Mình thấy ở đây khoảng chừng 2 lần đó. Tầm như mình nói lúc nãy 35, 45, 50 thì trong gia đạo sẽ xảy ra cái chuyện không vui. Ở đây chị có các ngón trỏ này, nó nghiêng về ngón giữa. Thì thể hiện chị nhận được cái sự quan tâm, yêu thương từ người thân ruột thịt. Ngón giữa và ngón áp út nghiêng vào nhau. Đây, nó cũng vừa nghiêng vào, nó cũng nghiêng vào nhau luôn.
thì thể hiện chị và cái người bạn đời của chị luôn yêu thương và quan tâm lẫn nhau. Tuy nhiên hai người cũng có cái sự hơi khắc khẩu và chị sẽ phải có xu hướng là nhường nhịn chồng nhiều hơn nè. Do cái đốt tay này của thể hiện cho cái người chồng nó phình to ra nha. Nên chị phải cố gắng, ví dụ như trong những cái sự việc mà hai người đang tranh chấp đồng quan điểm thì chị phải cố gắng nhịn chồng nha. Ngón út cách xa và không kề vào ngón giữa thì thể hiện chị hay không có thời gian chăm sóc con của mình nhiều, hoặc là hay gửi con do có việc bận nên tình cảm của mẹ con nó không có được khăng khít nha. Đó. Về sự nghiệp và tài lộc thì chị có cái đường chí đạo khá là dài. Đây. Rất là dài luôn. Đấy. Thì cũng thể hiện ở đây là chị là người thông minh, nhạy bén. Tuy nhiên vì đoạn sau nó càng ngày nó càng mờ dần đi, nên về hậu vận thì chị sẽ có cái triệu chứng là suy giảm trí nhớ. Khi mà chị làm việc gì thì chị cũng thường là suy nghĩ tính toán rất là kỹ rồi chị mới làm. Chị có một cái đường vận mệnh xuất phát từ đường sinh đạo đi lên. Đây. Xong bắt đầu là nó có xu hướng này. Mình lấy cái hình kia thì xem nó sẽ rõ hơn nha. Đây. Chỉ có cái đường đấy. Đến đây có đầu là nó có xu hướng là nó mờ nó tẽ ra làm hai ha. Đó. Đây vào cái đường này nó đi lên đây. Nó mới thẳng lên đây. Đấy. Đó, những cái đường nào mà nó đi hết về cái ngón tay giữa này ha, là cái đường vận mệnh thể hiện cái sự nghiệp ở trong đời người nhá. Chị này thì nếu mà sự nghiệp tốt là phải về hậu vận mới tốt được. Còn trước hậu vận là mình thấy vẫn còn bấp bênh, vẫn còn cái sự thay đổi. Về hậu vận thì chị ấy có cả cái sự nghiệp và có cả cái đường công danh luôn. Nhưng mà tốt là thì cũng phải về hậu vận sau 45-50 tuổi trở về sau ấy. Đấy. Công danh thì trong cái giai đoạn mà trung vận thì cũng có rồi, nhưng mà nó rất là mờ ha. Đó, nó rất là mờ. Chưa có được nhiều đâu. Tại vì thứ nhất là chưa kể là chị còn có nhiều cái tiểu nhân theo nữa. Đó. Thì cái đường vận mệnh đã xuất phát từ đường sinh đạo đi lên thì thể hiện cái ý chí sự nỗ lực vươn lên của chị. Tuy nhiên cái đường vận mệnh này nó không có rõ và nó có xu hướng mờ trước năm 35 tuổi. Thì chứng tỏ trước năm 35 tuổi sự nghiệp của chị nó không có được thuận buồm xuôi gió. Chị bắt đầu một công việc và làm đến tầm 31 tuổi thì chị có ý định rẽ hướng sang hai công việc khác. Đây đấy, như mình có nói này. Đây nè, chị có cái sự rẽ hướng nhỏ ở đây thôi. Đó. Đó. Nhưng mà nó không thành công và chị tiếp tục làm cái công việc mà ban đầu, việc cũ làm đến tầm khoảng chừng 35 tuổi. Thì trong khoảng thời gian từ 24 đến 35 tuổi chị có 4 lần gặp trở ngại hoặc có cái thay đổi vào công việc là vào các năm 26, 30, 31 và 32. Tầm 35 đến 45 tuổi thì chị có tiếp tục 3 cái trở ngại trong công việc vào cái năm từ 37 đến 38, 44, 46. Khoảng mốc thời gian 46 tuổi thì chị sẽ phát sinh ra thêm một cái công việc phụ nữa. Đây này, đây mình cũng kẻ đây này. Cứ một đường mà nó mà bị cắt khúc qua thì chính là phát sinh thêm một cái công việc nữa nha. Và chị sẽ làm đến khoảng chừng 55 tuổi. Trong đời chị gặp rất là nhiều cái sự may mắn, đặc biệt là từ năm 28 cho đến năm 35 tuổi.
Đây là những cái đường may mắn của chị ấy này. Đấy. Tuy nhiên cái đường may mắn này bị cắt ở đâu thì cái sự may mắn đấy cũng giảm dần nha. Nhưng mà về cuối về hậu vận thật phải nói là nó rất là thuận luôn. Đấy, về cuối hậu vận ấy. Và cái sự may mắn này nó rơi đặc biệt từ vào cái năm 28 đến 35 tuổi. Năm 28, 29 tuổi thì chị đã có nhà hoặc là có những cái tài sản lớn nha. Đây ha. Đây, nó đang chuẩn bị đóng cái tam giác này. Đó, nên chị phải cố gắng thật là nhiều nha. Đấy. Có nhà hoặc là có cái tài sản nha. Đó. Sau 35 tuổi thì chị ít đi cái sự may mắn, lên lúc này cái nguồn tài lộc nó vào không có đều. Phải cố gắng sau 45, 50, 55 tuổi trở lên á, thì cái cửa lộc của chị mới tiếp tục phát lên. Đây đó, em có vẽ những cái đường mà sau 50, 45, 50 tuổi trở lên á. Đó, thì ở đây là chị vừa sẽ có đường sự nghiệp mà vừa sẽ có tạo dựng cho mình được cái công danh, tức là cái địa vị ở trong cái sự nghiệp của chị. Và cái vận may của chị nó cũng sẽ tiếp tục. Đó, nên tại sao ở về cuối hậu vận á, thì cái đường này của chị nó rất là khá. Giữa minh đường thì chị có một cái dấu X. Ở các clip trước thì mình cũng hay nói rồi đó. Mình xóa hết đi thì sẽ thấy rõ hơn nha. Đây. Đó. Ở giữa minh đường mà xuất hiện một cái dấu X mà cái tỷ lệ của cái dấu X này nó chia hai cái tam giác chênh nhau đến 90/10 ấy, thì thể hiện ở trong cuộc đời của chị á, sẽ có cái sự thất bại hoặc là mất một cái số tiền rất là lớn nha. Đó, ví dụ như em nói ở trong cái giai đoạn mà ví dụ như trước 30 đi, thì 100 thì cũng phải mất 90 đó ha. Rất là lớn nha. Nếu mà nó đã xảy ra ở trước những cái giai đoạn mà năm 40 tuổi đi, đó thì mình cũng đỡ, mình có thể mình gây dựng, mình làm lại được. Nhưng mà mất ở sau cái năm 50 về sau hậu vận á, thì thật sự là phải nói là nó cũng là một cái số tiền khá là lớn đối với cả đời mời á, cả đời mình á nha. Đó, thì mình gây dựng lại thì nó sẽ khó khăn hơn nếu như mà về hậu vận. Thì đây cũng là những cái nghiệp mà mình đã gieo từ đời này hoặc là đời kiếp trước thôi, thì đến nay là mình phải trả. Và thường mất này là mất về vật chất nha. Và mất này là về cái sự mình tin người, mình hùng hạp làm ăn, hay là mình cho mượn mình không có lấy lại được đó. Đó. Tuy nhiên chị vẫn vực dậy được về cuối hậu vận đó. Thì lúc nãy mình có nói về cuối hậu vận thì chị có rất là đẹp những cái đường mà nó chạy về luôn. Nên về cuối hậu vận mình tin rằng là chị sẽ vực lại được nha. Chị có gò thủy tinh khá là đầy đặn. Đây là gò thủy tinh này, nó rất là đầy. Có vân tài lộc như mình có nói đó. Đây chị ấy có những cái vân tài lộc, ý chị có những cái sự may mắn đó. Về của đây này, tay này mà phải nói là nếu mà kinh doanh đó, thì rất là thuận. Chị này cũng có cái năng khiếu trong lĩnh vực thương mại, về kinh doanh sẽ có lộc á. Đó. Hơn nữa về cuối hậu vận đó, thì chị vẫn có cái xu hướng là muốn kinh doanh. Ở đây là chị còn có cái số lập nghiệp xa nhà nữa này. Đó. Đây. Chị cũng có cái số lập nghiệp xa nhà này. Đây, có những cái đường đi xa. Đó. Những cái đường đi xa ha. Nhưng mà lưu ý giúp em là đi xa thì phải cẩn thận nha, sẽ dễ gặp những cái tai nạn bất ngờ. Tại vì ở dưới đây chị có cái đường đi xa thì nó hơi trùng vô cái đường phóng túng này. Đấy, thể hiện là sẽ có những cái nạn bất ngờ.
Đó. Hoặc là về những cái áp lực tinh thần lớn nha. Đó. Vào các năm 29, 33, 58 chị sẽ có những cái sự nỗ lực để mang đến cho mình những cái thành công hoặc là những cái tài lộc, nên cố gắng tận dụng vào những cái năm này để tạo cơ hội cho bản thân mình. Ngoài ra lưu ý vào các năm 25, 36, 37, 40 thì sẽ có cái sự hao hụt về tiền bạc, nên tránh đầu tư hoặc là cho vay mượn vào các năm này. Về hôn nhân và tình duyên á, thì chị có một cái tường tâm đạo rẽ nhánh xuống khá là nhiều. Đây. Cái đường tâm đạo của chị ấy này có cái xu hướng này. Đó. Nó bị rẽ nhánh đây. Rất nhiều đường nha. Nó rẽ nhánh xuống và nó có xu hướng là nó đến cái đường chí đạo luôn. Đó. Thì ở đây thể hiện là chị cũng là một người cả nể nha. Có nhiều chuyện buồn phiền trong tình cảm, hơn nữa lại có gánh nặng chuyện gia đình. Đó. Như mình nói nãy, ở đây khi mà có các đường tâm đạo mà rẽ nhánh xuống đường chí đạo thì cho thấy là chị là một người cũng hay cả nể, giải quyết cái sự việc thường theo cái tình cảm chứ không có theo lý trí, nên có lúc chị sẽ đưa ra những cái quyết định mà sai lầm đấy. Nên tại sao mình cũng nói là ở trên cái minh đường á, chị sẽ gặp một cái thất bại lớn là cũng vì cái lý do cả nể của mình đó, quá tin người, quá thương người ha. Đó. Chị có cái đường hôn nhân thấp nên khả năng chị sẽ kết hôn dưới 25 tuổi. Đây, hôn nhân này nó thấp ha, dưới 25 tuổi. Thì ở đây thì vợ chồng chỉ hơi khắc khẩu thôi, còn vẫn tốt đẹp đến cuối hậu vận. Nhưng chỉ cần chị chú ý là đừng có quá tin người thì mình sẽ dễ bị lừa thôi ha, và dễ bị tổn thương thôi. Đó. Đó. Thì nhận xét chung lại cái bàn tay của chị á, thì chị có cái bàn tay là khá là tốt tướng. Càng về hậu vận thì sẽ càng phát triển và tốt hơn. Tuy nhiên vì tình cảm hay thương người quá mà nhiều khi bị tổn thương. Đó, nếu mà cái tay này của chị mà chị cứ thử suy nghĩ, nếu mà bước sang về cái lĩnh vực kinh doanh thì em thấy sẽ thuận hơn rất là nhiều nếu mà đi làm công ăn lương á. Đó, nhưng mà về cuối hậu vận thì cũng khá là tốt cái con đường sự nghiệp của mình. Nên chúc chị có thêm thật nhiều may mắn và thành công. Video đến đây là kết thúc. Xin hẹn gặp lại các bạn ở trong những cái video tiếp theo.